thấy anh nên nghỉ dành một thời gian để gần gũi chăm sóc Phi Uyên. Anh cũng hiểu vậy, nhưng em biết rồi đó. Giữa anh và Linh Hoa. Em hiểu, nhưng em nghĩ Linh Hoa cũng không thể nào hẹp hòi mà không cho anh chăm sóc Phi Uyên trong giai đoạn này. Tính của anh ngang bướng lắm, chỉ muốn làm theo ý của mình thôi. Em nghĩ em sẽ có cách. Vì con thì không có chuyện gì là không thể. Một lần cuộc đi gặp. Trên khắp Việt Nam, nguyên thân như phụ nữ. Con biết lại với mẹ, cô ấy không cho con đến gần mẹ. Nói cho mẹ nghe.